Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Hôm nay, khi nhiếp ảnh gia đến nhà Ali, bầu không khí trong căn nhà vẫn còn nặng nề. Dù một ngày mới đã bắt đầu, nhưng chuyện bà Hilda rời đi vẫn giống như một vết thương chưa kịp khép lại trong lòng Ali. Anh vẫn vô cùng khó chịu. Không chỉ vì thiếu người phụ giúp, mà còn vì anh cảm thấy Parisa chưa thật sự hiểu được những gì bà Hilda đã làm cho căn nhà này. Ali nhìn Parisa rồi nói, em đã khiến bà phải rời đi. Bây giờ đưa chổi cho anh, để anh dọn dẹp chỗ này. Dọn nhà cho gọn đi, để anh còn quét phòng. Phòng nhìn tệ quá. Giọng Ali không còn dịu dàng như những lúc bình thường. Trong lời nói của anh có sự mệt mỏi, có trách móc và có cả nỗi thất vọng vì mọi thứ trong căn nhà dường như rối tung từ khi bà Hilda bỏ đi. Trước đây, bà luôn là người giữ cho nhà cửa gọn gàng. Bà biết chỗ nào cần lau, biết góc nào cần quét, biết lúc nào phải tưới vườn, lúc nào phải nấu ăn, lúc nào phải phụ Ali làm việc ngoài sân. Bà không nói nhiều, nhưng sự có mặt của bà khiến căn nhà này có một nhịp sống ổn định. Còn bây giờ, mọi thứ như lệch khỏi trật tự quen thuộc. Parisa nghe Ali nói, đành phải đi dọn những đồ dùng trong phòng, sắp xếp lại cho gọn gàng. Nhưng trong khi tay đang làm việc, lòng cô vẫn chưa thật sự yên. Cô vừa dọn vừa nói với Ali, mảnh đất này nên được bán đi. Anh không nên sửa sang cái sân này. Nhưng với Ali, mỗi lần Parisa nhắc đến chuyện bán đất, đó lại giống như một lần phủ nhận tất cả cố gắng của anh. Ali lập tức nói, chuyện bán đất đừng nhắc tới nữa. Hãy đi xin lỗi bà đi. Nếu không, anh sẽ không bao giờ tha thứ cho lỗi lầm của em. Điều anh quan tâm nhất lúc này là bà Hilda. Là việc Parisa phải hiểu mình đã làm tổn thương bà. Là việc phải đưa bà quay trở về căn nhà này. Parisa im lặng một lúc rồi nói, chúng ta cùng đi. Ali nhìn cô và nói, bà nói cách cư xử của Parisa cần phải thay đổi. Khi gặp bà, em nên hôn tay bà, để sau này không còn phạm sai lầm nữa. Em nên xin lỗi bà. Ali muốn Parisa không chỉ nói một câu xin lỗi qua loa. Anh muốn cô thật lòng hiểu. Muốn cô cúi xuống trước bà Hilda bằng sự tôn trọng, để trả lại cho bà sự tôn nghiêm mà bà xứng đáng có. Sau đó, Ali lấy điện thoại và gọi cho bà Hilda. Một lát sau, bà bắt máy. Ali nhẹ giọng nói, chào bà ạ. Đầu dây bên kia, giọng bà Hilda vang lên quen thuộc. Chào con khỏe không? Bà vẫn lo cho Ali, vẫn nghĩ đến anh, vẫn xem anh như người thân trong lòng mình. Ali đáp, cảm ơn bà, con khỏe. Parisa muốn nói chuyện với bà. Trước đây Parisa từng ghen với con, nhưng bây giờ con không còn ghen nữa. Cô ấy đã hối hận rồi. Bà Hilda nghe xong, chậm rãi nói, nếu cách cư xử của Parisa thay đổi, bà sẽ quay về. Ali quay sang Parisa. Parisa, lại đây nói chuyện với bà đi. Xin lỗi bà đi. Parisa bước đến, đưa tay nhận điện thoại. Cô nói, đưa điện thoại của anh cho em. Con chào bà. Bà Hilda đáp, xin chào. Nếu con đồng ý rằng con sẽ không còn cãi vã với người khác nữa, bà cũng sẽ quay về. Lời bà vẫn rất nhẹ, nhưng trong đó có sự nghiêm khắc của một người lớn đã chịu đủ những cuộc tranh cãi trong nhà. Parisa nói, bây giờ chúng con đến chỗ bà nhé. Bà Hilda đáp, bà đang ở nhà một người họ hàng. Con phải thay đổi cách cư xử với mọi người. Parisa nói, vâng, con sẽ đến chỗ bà. Ali đứng bên cạnh, vẫn không yên tâm. Anh khẽ nói, xin lỗi bà đi, làm ơn. Sau khi cuộc gọi kết thúc, Ali lại nhắc Parisa thêm một lần nữa. Khi đến nơi đón bà Hilda, cô nhất định phải xin lỗi bà. Ali nói nếu bà Hilda không quay về, anh sẽ không thèm nói chuyện với Parisa nữa. Đó là lời nói trong cơn giận, nhưng cũng cho thấy Ali coi trọng bà Hilda đến mức nào. Anh không thể xem như chưa có chuyện gì xảy ra. Không thể để Parisa làm tổn thương bà rồi mọi thứ trôi qua dễ dàng. Anh cần một sự sửa sai thật sự, một chút ăn năn thật sự. Rồi Ali chỉ ra khu vườn ngoài sân. Không có bà chăm sóc, những cây trong vườn đã muốn héo gần hết. Câu nói ấy nghe đơn giản, nhưng lại chứa rất nhiều ý nghĩa. Khu vườn ấy là minh chứng rõ nhất cho sự vắng mặt của bà Hilda. Khi bà còn ở đây, cây được tưới đều, đất không bị khô.
hoa lá vẫn xanh. Những việc nhỏ đều có người âm thầm chăm chút. Nhưng chỉ vài ngày thiếu bà, cây cối đã bắt đầu héo đi. Cũng giống như căn nhà này. Thiếu bà Hilda, mọi thứ trở nên khô cằn hơn. Sau đó, Ali tiếp tục làm việc. Công việc ngoài sân vẫn chưa thể dừng lại. Nhà vệ sinh còn dang dở. Những phần chưa hoàn thiện vẫn chờ đôi tay anh. Dù trong lòng đang rối bời, Ali vẫn phải cầm dụng cụ lên. Bởi cuộc sống không vì một cuộc cãi vã mà ngừng lại. Gạch vẫn cần được lót. Vữa vẫn cần được trám. Và bữa trưa vẫn phải được chuẩn bị. Trong lúc làm việc, Ali nói với Parisa hãy chuẩn bị bữa trưa đi. Lát nữa đón bà Hilda về rồi cả nhà cùng ăn trưa. Có lẽ Ali hiểu rất rõ. Căn nhà còn cần bàn tay của những người biết chăm sóc nó. Cần một bữa cơm có đủ mặt những người thân. Và cần sự tôn trọng dành cho người đã âm thầm hy sinh. Bà Hilda có thể chỉ rời đi vài ngày. Nhưng sự vắng mặt ấy đã khiến Ali nhận ra trong căn nhà này, bà quan trọng biết bao. Bà là người giữ cho mọi thứ còn mềm lại giữa những căng thẳng của Ali và Parisa. Và hôm nay, khi Ali yêu cầu Parisa đi xin lỗi bà, mà còn là để Parisa học cách trân trọng những gì mình đang có. Bởi có những người, khi ở cạnh ta mỗi ngày, ta dễ xem là điều hiển nhiên. Ali tiếp tục làm việc giữa khoảng sân ấy. Parisa chuẩn bị bữa trưa. Còn ở một nơi khác, bà Hilda vẫn đang chờ xem liệu Parisa có thật sự thay đổi hay không. Ngày hôm nay có thể là một bước ngoặt nhỏ. Một lời xin lỗi nếu đủ chân thành, có thể đưa bà trở về. Một sự thay đổi nếu đủ thật lòng, có thể giúp căn nhà này dịu lại. Là cơ hội để hàn gắn những điều đã bị tổn thương trong những ngày vừa qua. Một lúc sau, Ali tạm nghỉ tay. Anh dọn dẹp sơ qua những dụng cụ xây nhà còn nằm ngoài sân. Xi măng, bay, xô nước, những vật dụng đã theo anh suốt cả buổi làm việc, được đặt gọn lại một bên. Rồi Ali quay sang Parisa và nói rằng bây giờ họ sẽ đi đến chỗ bà Hilda để đón bà về. Có lẽ trong lòng Ali lúc này vẫn còn nặng. Căn nhà thiếu bà Hilda mới chỉ vài ngày, nhưng mọi thứ đã trở nên rối hơn rất nhiều. Trên đường đi, Ali ghé vào một cửa hàng ven đường. Anh mua một ít đồ uống và bánh để làm quà khi đến thăm nhà họ hàng của bà Hilda. Dù đi trong vội vã, Ali vẫn không quên phép lịch sự. Một lúc sau, Ali đến nơi. Anh bước xuống xe, tiến đến gõ cửa. Người họ hàng của bà Hilda ra mở cửa. Ali lễ phép hỏi, bà có ở nhà không? Chúng con vào được không? Người họ hàng đáp, có, mời vào. Bước vào trong nhà, Ali vừa thấy bà Hilda liền lên tiếng, bà ơi, chúng con nhớ bà lắm. Parisa đã hối hận vì cách cư xử của mình. Bà Hilda nhìn hai người rồi nói, mời các con ngồi. Lúc đó bà rất giận. Ali nhẹ giọng đáp, vâng, chúng con đã gặp chút rắc rối. Người họ hàng của bà Hilda nghe vậy liền nói, hãy để bà ở với chúng tôi một thời gian đi. Chúng tôi xem bà Hilda như người nhà vậy. Nhưng Ali lập tức nói, không được, không có bà thì chúng con không xoay sở nổi. Bây giờ Parisa đã sẵn sàng xin lỗi. Parisa muốn xin lỗi bà. Parisa, nhanh lên. Người họ hàng chỉ nói mọi chuyện hãy để bà Hilda quyết định. Bà Hilda nhìn Parisa rồi nói, nếu Parisa vẫn như trước, bà sẽ không quay về đâu. Parisa liền nói nhỏ, là lỗi của con. Bà Hilda nghiêm giọng hơn, bây giờ con phải biết tôn trọng người lớn. Nhưng lúc đầu, Parisa vẫn chưa thật sự chịu xin lỗi. Không khí trong phòng trở nên lặng đi. Sau đó, Parisa bước đến gần bà Hilda. Cô nắm lấy tay bà rồi nói, bà ơi, theo chúng con về đi. Con sẽ không cãi nhau với bà nữa. Ali đứng bên cạnh vội nói, Parisa đã biết lỗi rồi. Parisa, xin lỗi đi. Cuối cùng, Parisa nói, con xin lỗi. Bà ơi, hãy về cùng tụi con. Người họ hàng của bà Hilda cũng nhẹ nhàng nhắc Parisa rằng trước khi rời đi, cô phải biết tôn trọng bà, phải xin lỗi bà thật lòng. Parisa ban đầu vẫn nói, không phải lỗi của con.
cũng không phải lỗi của bà. Người họ hàng liền nhắc, con lại cãi nhau với bà rồi. Chính con đã khiến bà giận nên bà mới rời đi. Nghe vậy, Parisa mới thật sự dịu xuống. Cô nói, bà ơi, con xin lỗi bà. Ali lập tức nói thêm, con xin hứa rằng nếu Parisa còn cãi nhau với bà nữa, con sẽ tự mình đứng ra bảo vệ bà. Bà đã ở nhà con một thời gian rồi. Vợ con cũng đã hối hận rồi. Parisa, bắt tay làm hòa đi. Parisa nhìn bà Hilda rồi nói, con sẽ không nói lời khó nghe với bà nữa. Nghe đến đó, bà Hilda cuối cùng cũng mềm lòng. Bà nói, Ali, đi thôi. Bà lúc nào cũng khiến con bận lòng. Ali vội đáp, con xin lỗi. Bà luôn tốt với chúng con như vậy. Bà đã hết giận chưa? Con còn mặc đồ làm việc mà đến đây. Câu nói ấy khiến khoảnh khắc trở nên rất thật. Ali thậm chí chưa kịp thay quần áo. Trước khi bà Hilda rời đi, người họ hàng dặn bà lấy quần áo, rồi nói rằng sau này bà muốn đến lúc nào cũng được, họ sẽ tiếp đãi bà thật tốt. Bà Hilda quay sang Parisa, nhẹ nhàng nói, Parisa, đừng như vậy nữa. Lần này bà sẽ tha thứ cho con. Ali nhìn mọi người rồi nói rằng xe đang đậu trong sân nhà hàng xóm nên phải tranh thủ một chút. Anh cũng không quên báo tin rằng gạch trong nhà vệ sinh đã lát xong rồi. Có lẽ trong lòng Ali lúc ấy đã nhẹ hơn rất nhiều. Bởi hôm nay, anh không chỉ đón bà Hilda quay về, anh còn đón lại một phần bình yên đã mất trong căn nhà của mình. Và hy vọng rằng sau lời xin lỗi này, Parisa sẽ thật sự thay đổi, để bà Hilda không còn phải rời đi trong tủi thân thêm một lần nào nữa. Sau khi về đến nhà, bà Hilda vừa bước vào sân đã nói ngay, tôi phải phơi quần áo lên giá đã. Bà vẫn như vậy, chỉ lặng lẽ quay lại với những việc quen thuộc trong căn nhà này. Có lẽ đó chính là cách bà Hilda yêu thương gia đình này. Không nói nhiều, nhưng việc gì cũng muốn làm cho xong. Ali bước đến bên bà, giọng nhẹ hơn hẳn. Bà ơi, con có thể nói với bà vài câu không? Cách cư xử của cô ấy đã tốt hơn nhiều. Cô ấy hối hận vì những gì mình đã làm trước đây. Hôm qua, cô ấy tự làm việc nhà một mình. Cô ấy chỉ nhắc đến bà thôi. Ali nói như muốn bà yên lòng. Anh biết bà Hilda trở về không phải vì đã quên hết mọi chuyện. Bà quay về vì thương anh, vì thương căn nhà này. Và có lẽ cũng vì trong lòng bà vẫn mong Parisa thật sự thay đổi. Ali cố kể những điều tốt hơn về Parisa như một cách xoa dịu nỗi buồn của bà. Sau đó, bà Hilda bước vào nhà. Vừa vào bếp, bà đã hỏi Parisa, cơm chín chưa? Parisa đáp, cơm vẫn chưa chín. Bà Hilda nhẹ nhàng nói, cứ để lửa nhỏ cho chín từ từ. Parisa hỏi lại, con dọn bàn nhé. Chỉ là vài câu nói rất bình thường. Nhưng trong hoàn cảnh này, sự bình thường ấy lại trở nên đáng quý. Sau đó, mọi người cùng ăn cơm. Parisa nói rằng cô đã ăn từ trước rồi. Ali quay sang hỏi bà Hilda, hai người là họ hàng gần à? Bà Hilda đáp, đúng vậy. Rồi bà lại nhìn Parisa, dịu dàng nói, Parisa, ăn đi con. Cách bà gọi Parisa là con khiến không khí bữa ăn dịu lại. Trong lòng bà vẫn không muốn đẩy Parisa ra xa. Bởi Parisa đang mang thai. Cô còn trẻ, còn nhiều bướng bỉnh, còn nhiều điều chưa hiểu hết về cách sống chung trong một gia đình. Và bà Hilda, bằng sự từng trải của mình, vẫn chọn nhẫn nhịn thêm một lần. Sau bữa trưa, Ali lại bước ra ngoài làm việc. Căn nhà vẫn còn nhiều thứ chưa xong. Cuộc sống không vì một cuộc giận dỗi đã kết thúc mà lập tức trở nên nhẹ nhàng. Mọi việc vẫn nằm đó, chờ người làm tiếp. Bà Hilda cũng không nghỉ. Bà lại bước ra ngoài phụ Ali. Ali nhìn bà rồi nói, người quay phim muốn mua cho chúng ta 30 viên gạch xi măng. Tay của người quay phim không đau, sẽ phụ giúp chúng ta nhiều hơn. Bà ơi, bà đi nghỉ đi. Ali thương bà. Anh biết bà vừa mới trở về, đáng lẽ nên được nghỉ một chút. Nhưng bà Hilda vẫn lắc đầu. Không, bà sẽ giúp con. Con làm đi. Bà sẽ trộn vữa. Câu nói ấy giản dị nhưng lại khiến người ta thấy thương. Bà không nghĩ mình là người cần được chăm sóc. Bà vẫn xem mình là một phần của công việc, một phần của hành trình mà Ali đang cố gắng hoàn thiện từng ngày. Ali nói thêm, tôi phải gọi tài xế xe tải chở cát đến. Tôi phải gom đống phế liệu lại. Những công việc ấy cứ nối tiếp nhau.
Tất cả đều là những việc nhỏ, nhưng gom lại thành gánh nặng lớn trên vai Ali. Một lát sau, trong lúc Ali và bà Hilda đang làm việc, cả hai cùng trám xi măng trước căn phòng. Parisa đem trà ra. Tưởng như đây sẽ là một khoảnh khắc nhẹ nhàng hơn, nhưng rồi cô lại nói: mảnh đất này nhất định phải bán đi. Câu nói ấy làm không khí như khựng lại. Dù bà Hilda vừa mới trở về, dù Ali đang cố giữ cho mọi thứ yên ổn, Parisa vẫn không buông bỏ ý nghĩ ấy. Bà Hilda lên tiếng, giọng điềm tĩnh hơn: chúng ta không còn lựa chọn nào khác. Bây giờ Ali không có tiền. Ali không thể mua đất trong thành phố. Bên cạnh bồn chứa dầu, vữa phải được đổ vào đó. Chúng ta phải đổ vữa vào sân. Bà nói rất thật. Thành phố có thể tốt hơn, nhưng để mua đất ở đó cần rất nhiều tiền. Còn Ali hiện tại không có đủ khả năng. Anh chỉ có mảnh đất này, căn nhà này, khoảng sân này và đôi tay của mình để sửa từng chút. Có lẽ Ali đã quá mệt mỏi vì những cuộc tranh cãi với Parisa. Nên lần này, anh không còn phản ứng gay gắt nữa. Anh không bận tâm nhiều đến lời Parisa nói. Không phải vì anh đồng ý, mà vì anh đã nghe câu ấy quá nhiều lần. Nghe đến mức cơn giận cũng trở thành sự im lặng. Có lẽ, nếu Parisa không đang mang thai, nếu trong bụng cô không có đứa con của anh, Ali đã không còn đủ kiên nhẫn để tiếp tục cuộc hôn nhân này từ lâu rồi. Nhưng vì đứa trẻ ấy, anh vẫn nhẫn nhịn. Ngoài sân, xi măng vẫn được trám lên từng khoảng trống. Còn Ali, giữa những mệt mỏi và trách nhiệm, vẫn tiếp tục làm việc. Bởi với anh, căn nhà này dù còn thiếu thốn, dù chưa hoàn thiện, vẫn là nơi anh đang cố giữ lại cho gia đình mình. Và có lẽ, điều Ali cần nhất lúc này là một chút bình yên, một chút thấu hiểu.